Chào các bé, hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về động vật nhé. Kiến, ong, bướm, chuồn chuồn, ruồi, tắc kè, thạch sùng, gà, vịt, ngỗng, chim, vẹt, bồ câu, cò, hồng hạc, công, đại bàng, cú, bò, cua, tôm, cá, cá sấu, khu, cá voi, cá heo, cá mập, ngựa, ngựa vàng, lừa, lạc đà, voi, cáo, ếch, khu cao cổ, dê, cừu, hà mã, kangaroo, sư tử, hổ, báo, gấu, gấu trúc, mèo, chó, sóc, khỉ, chuột, đà điểu, chim cánh cụt, lợn, thỏ, tuần lộc, tê giác, bọ cạp, hải cẩu, ốc sên, rắn, rùa.